Ngon ghê chưa? Thêm một món ngon từ thịt sườn. Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ món ăn này đến cô bác anh chị em và các bạn. Sườn kho nước mắm, sườn kho kẹo hay là sườn kho tiêu để ăn cùng với cơm hay là xôi. Và bây giờ sẽ cùng vào bếp để nấu món ăn ngon cho gia đình. Sườn non kho màu đẹp nè. Nước kho thì sệt sệt. Chan cơm ngon lắm luôn á. Ăn với lại rau muống luộc hoặc là đậu bắp luộc, dưa leo, cà chua. Đây là sườn heo. Khi mua lựa sườn heo đó thì tốt nhất là mình mua cái sườn nào mà có sụn nhiều và nạc nhiều thì ngon. Cũng như là xương nhỏ. Bây giờ trước tiên mình sẽ đi ngâm rửa sườn. Cho vào đây một muỗng canh đường, một muỗng canh muối, 1 lít nước nóng, tức là nước sôi, sủi tăm khoảng 70 độ C, hoặc có thể lấy nước nóng từ vòi, cùng với 2 muỗng canh giấm, loại giấm 8%. Cái mình quậy lên để cho tan đường muối, rồi lấy kéo cắt. Kích cỡ tùy theo mình thích, bao nhiêu cũng được, hoặc là lấy dao chặt nha, mình vẫn thường cắt hơn. Vuông vuông cỡ 3 cm. Sau đó mình sẽ ngâm trong nước này trong vòng 5 phút để cho khi nấu lên sườn không bị ra máu đỏ. Gia vị đơn giản chỉ có nước mắm, bột ngọt, tương ớt, hành lá và củ hành tím, cũng như là ớt tươi. Còn ở đây là mình có đường thì đường cắt vàng. Anh chị em và các bạn sẽ làm đường cắt vàng kho ngon hơn, hoặc là đường thốt nốt, tức là đường thẻ này. Hôm nay mình làm 600g sườn. Sau khi rửa xong, để lên cho ráo nước. Hành tím mình đập dập, cắt khoảng dày dày 3mm thôi. Sau đó cắt sơ lại, đừng bằm nhỏ quá. Ớt thì đập dập ra, nếu ăn được cay thì cho nhiều ớt. Hành lá cắt khúc khoảng 2cm. Rồi cái này mình cắt một chút xíu, nhỏ nhỏ. Trong lúc để sườn ráo nước, mình cho vào đây một muỗng canh đường. Ban đầu mình sẽ để lửa lớn, từ từ sẽ nhìn thấy đường chảy ra. Do là mình nấu cái nồi inox, khi đường vừa chảy là mình phải tắt bếp và xoay nồi. Anh chị em và các bạn lưu ý nè, nó chỉ như vậy thôi nha, đừng đậm quá, cũng như là đừng cho lên khói. Lên khói là ăn dễ bị bệnh. Đây là cái màu đẹp nhất đó. Sau đó mình sẽ cho vào đây một muỗng canh dầu ăn. Sau khi cho dầu thì mình sẽ lắc cái nồi, là mình vẫn tắt bếp. Để màu như vậy là đẹp rồi, chờ cho nguội. Anh chị em và các bạn nhớ để nguội rồi mình sẽ cho tương ớt. Nếu ăn được cay thì cho nhiều, còn không thì cho 1 muỗng cà phê. Còn không ăn được nữa thì khỏi cho. Mình tắt lửa để không thôi bị văng đó. Rồi bây giờ mình mới đảo lên. Mà ăn có ngon hay không là do mình làm màu nữa đó. Sườn lúc này ráo nước. Anh chị em và các bạn nhớ là tắt bếp nha. Rồi mình đảo qua. Đảo cho nó thấm màu trước. Nhìn thấy đẹp chưa nè. Hoặc là nếu như có nước màu thì có thể cho vô ướp luôn, giống như vậy, khỏi làm cái bước nãy giờ. Video chia sẻ cách làm nước màu mình khuyên cũng đã có rồi, 2 cách luôn, nước màu đường và nước màu dừa. Anh chị em và các bạn có thể coi lại. Cách tìm món ăn mình khuyên là gõ tên món ăn, phía sau là mình khuyên. Đó, cái màu nó đẹp quá chừng nè. Mình sẽ kho nước mắm thiệt ngon. 1 muỗng. Đây là muỗng canh 15ml. 1, 2 và 3. Cái này là mình kho mặn vừa phải đó. 1 muỗng canh đường cắt vàng. Đây là cái muỗng 1/8. Mình cho bột ngọt cho trước. Bột nêm gà 1/2 muỗng cà phê.
Sau đó đảo lên và mình đi giã tiêu ra, giã hơi dập dập, cái này không cần ướp lâu. Giã tiêu xong là mình kho luôn đó, khoảng 5 phút. Rồi sau khi ướp được 5 phút, ban đầu mình sẽ để lửa lớn, thiệt lớn luôn. Mở nắp, đảo trong vòng 2 phút cho thịt săn lại. Để cho thịt sườn không ra máu đỏ thì lúc mà mình cho thịt vô đó, nhớ là mình để cái xương ngập luôn trong cái nước này. Sau đó đậy nắp và kho ở lửa trung bình. Sau khi được 5 phút, mình đảo qua một lần. Tiếp tục đậy nắp và kho cho mềm. Và để cho sườn không bị khô, anh chị em và các bạn nhớ là kho lửa nhỏ trung bình thôi. Sau đó cứ đậy nắp và tiếp tục kho cho đến khi mềm. Kiểm tra thấy sườn mềm, tức là mình lấy đũa xăm vô đó. Cái món sườn này nó không có mềm ruột đâu. Nếu mình muốn mềm ruột đó là phải chế nước vô, hoặc là nước dừa tươi, nấu thiệt là lâu luôn á. Còn cái này là nó mềm vừa phải. Mình cho ớt, hành tím, tiêu hột giả dập. Nếu như khẩu vị người Nam thì có thể cho 1 muỗng cà phê đường nữa. Bởi vì cái này cần kho hơi mặn mặn, hơi ngọt ngọt đó, nó mới ngon. Mình cũng cho đường vàng luôn. Bây giờ mình mở lửa thật là lớn lên để cho sôi bùng lên. Cho vào đây một nhúm bột ngọt, khoảng 1/8 muỗng cà phê nữa. Là món kho tiêu của mình đã xong. Cho hành lá. Mình sẽ dọn lên và ăn nóng, tức là có thể cho ra cái nồi đất, hoặc là mình để như vậy cũng được. Rồi sau đó mình mới cho hành. Và như vậy là Vành Khuyên vừa chia sẻ xong món sườn non kho tiêu, sườn non kho kẹo. Chúc nhà nhà cùng có món ngon cho gia đình, nấu nhanh gọn lẹ. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Nhanh gọn lẹ cấp tốc mà lại thơm ngon. Ăn với cơm nóng, dưa leo và rau lang luộc hoặc là rau muống luộc, hay là canh mướp, canh bí đỏ, ngon quá chừng, màu đẹp nữa. Một chút xíu nước kho lên. Ngon chưa nè?